Hello, xin chào anh em. Chào mừng anh em quay trở lại kênh câu cá sông quê. Như mình đã hứa ở những video trước, hôm nay mình sẽ chia sẻ với anh em cách cân phao trong câu đài mà mình hay sử dụng và cho hiệu quả thực chiến rất là tốt. Thì cân phao trong câu đài với những anh em đã biết câu hoặc là có nhiều kinh nghiệm câu kéo thì chắc không còn lạ. Nhưng với những anh em mới tập câu hoặc mới bước vào tìm hiểu môn trời đày thì còn lạ lắm. Thì video của mình hôm nay thì dành cho những anh em mới tập chơi. Còn đối với các đài sư thì xin được chỉ giáo thêm. Thì đầu tiên thì anh em chuẩn bị cho mình một bộ cần câu tay. Tùy vào kinh tế và đam mê thì anh em có thể sắm cho mình những cái cây cần có giá vài trăm cho đến vài triệu. Nói chung là cái này thì con bà tùy. Một bộ cần câu tay, câu đài thì gồm có là cần câu, cái này thì đương nhiên, và trục thẻo, phao đài, lưỡi và chì. Thì các anh em có thể set một bộ trục câu đài như hình, bao gồm là một cái hạt chặn trên, một ghim phao và hai cái chặn dưới, một hạt chặn chì và chì. Với chì thì anh em nên dùng cái chì ná cuốn vào thanh cuốn chì để khi ta cân phao thì điều chỉnh được một cách dễ dàng. Không nên là dùng chì cục, chì viên thì sẽ rất khó điều chỉnh. Tiếp đến là cái khóa số 8 hoặc là cái khóa số 9. Sau cùng là dây linh hay còn gọi là thẻo đôi, đã được buộc cái lưỡi sẵn. Dây thẻo cái thường thì dài từ 20 đến 40 cm. Tùy đánh nước lông hay là nước sâu, tùy vào sở thích của anh em thì khoảng cách hai lưỡi cách nhau là từ 5 đến 10 cm. Thường thì thẻo ngắn thì sẽ nhạy hơn là thẻo câu dài. Dây thẻo sẽ nhỏ hơn dây trục từ 1 đến 2 cỡ. Ví dụ như là trục 3 chấm thì thẻo sẽ dùng 2 chấm hoặc là 1.5. Trục và thẻo càng nhỏ thì độ nhạy cá càng cao. Nhiều anh em săn rô của hồ dịch vụ thì chơi cái đồ rất nhỏ, trục 1 chấm thẻo 0,4 và 0,6. Nói chung thì tùy tình hình cá mà áp dụng. Cái đồ xịn sò thì đương nhiên là vẫn hơn là đồ hàng chợ. Nếu anh em không muốn mua cái set cái trục ấy, thì có thể mua sẵn ở tất cả các hiệu đồ câu, cái này rất là nhiều. Sau khi anh em set một bộ trục câu đài xong xuôi thì chúng ta tiến hành cân phao. Để cân phao chuẩn thì mình phải hiểu một chút về nguyên tắc cân phao đài. Khi áp dụng thì nó mới đạt được cái hiệu quả. Về nguyên tắc cân phao đài thì câu đài là cái chì treo. Câu chì treo có nghĩa là chì chúng ta không nằm đáy, chì nơ nửng và mồi nằm đáy. Cái cân phao đài là cách chúng ta cân làm sao cho hai mồi câu nằm đáy, chì lơ lửng và phao nổi lên 2-3 vạch. Để làm được điều này thì anh em nên chọn cái vùng nước tĩnh có độ sâu là tương đối. Thì đầu tiên thì các anh em sẽ ghim cái phao xuống gần sát với chì để đảm bảo cái khoảng cách từ lưỡi câu đến đầu phao mà nhỏ hơn độ sâu của cái mực nước chúng ta chọn cân phao. Sau đó chúng ta ước lượng cái lượng chì ná để cuốn vào thanh cuốn chì, đảm bảo rằng là trọng lượng của chì sẽ lớn hơn sức nổi của phao. Anh em thả cái bộ trục câu xuống nước đã có thẻo đôi, có gắn lưỡi và chưa mắc mồi. Lúc này thì chì sẽ kéo tuột cái phao xuống đáy. Anh em đưa lên và cắt chì từng chút một. Lưu ý là khi chúng ta cắt thì nên cắt ít một, đừng ham mà cắt quá tay thì để khi chì non quá thì sẽ lại phải thêm chì, đâm cân lại. Anh em cắt chì làm sao mà khi thả xuống nước thì phao nổi lên 4, 5, 6 hoặc là 7 vạch. Đây gọi là cái cân 4, cân 5 hoặc cân 7. Chính là cái cách này. Cách gọi cân 4 câu 2, cân 7 câu 3 hay là cân 5 câu 3 là căn cứ vào cái cách mà chúng ta cân phao để nổi hoặc chìm bao nhiêu vạch. Cách cân phao bao nhiêu vạch thì tùy vào sông hồ, tùy vào tình hình cá mà chúng ta áp dụng. Với câu cá sông, nếu mà nước tĩnh thì tôi thường cân 7 câu 3. Nếu mà nước hơi màn chảy thì tôi thường cân 4 câu 2. Nếu mà nước chảy mạnh quá thì không còn gọi là câu đài nữa mà sẽ chuyển thành là câu đáy, câu theo kiểu truyền thống.
thì chì chạm đáy đủ sức để giữ cái phao. Đến bước này thì chúng ta đã kết thúc cái quá trình cân phao. Để câu cá thì anh em mắc mồi vào 2 lưỡi câu và thả xuống điểm câu. Lúc này thì trọng lượng của mồi sẽ kéo cái phao xuống đáy hồ. Anh em kéo lên và điều chỉnh cái phao sao cho đầu phao nổi lên mặt nước từ 2 đến 3 vạch. Cân 4 câu 2, cân 7 câu 3 chính là nói là ở cái chỗ này. Thế cái phần còn lại thì quá ok rồi. Sau khi là cá cắn mồi thì lập tức là có tín hiệu phao, tụt phao xuống hoặc là bành phao lên thì chúng ta phang thôi. Thì thông thường thì với môn câu đài thì tụt phao xuống là nhiều, câu đáy thì bành phao lên là nhiều. Cái này thì tùy loại cá, tùy lúc, tùy nơi thì các kiểu ăn của cá sẽ khác nhau. Các anh em câu nhiều, thực chiến nhiều thì sẽ đúc rút ra được cái kinh nghiệm khi nào chúng ta lên giật và cá cắn như thế nào, và cá hết mồi thì phao nổi lên như thế nào. Thì cái này thì câu nhiều thì chúng ta mới biết được. Thì trên đây thì mình vừa mới chia sẻ cho anh em cái cách cân phao đài mà mình thường hay áp dụng. Anh em thấy hay thì cho mình xin một like, một đăng ký của kênh Câu Cá Sông Quê. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em có những chuyến đi câu thật nhiều niềm vui và thú vị.